Will the virtuous Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-production. Cung thính đại đức tăng thính, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tinh tuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly cô đạt lạc, tất chứa vô sanh. Homage to the Blessed Noble and Perfectly Enlightened One. Namo Sananto Suchedo Ye Alahadi Samyao Samputo Se. Namo Tadakta Daya Daya La De Tamya Tambuddha Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jie jie wen de shou qu yuan jie ru lai zhen shi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable First Patriarch, Venerable Love-Home People, and all good advisor, Amitofo. 诸佛菩萨、六祖、师父上人、各位出家人、各位善知識、阿彌陀佛。Chư Phật Bồ Tát, các thượng lục tổ, hòa thượng Nghe Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 29th of December, the last weekend of the year. We are here in Rosemead, California, Wei Mountain Temple to continue discussing the Sixth Patriarch Sutra. We're presently on slide, chapter 6, slide something. 178. What happened to the logo here?
If I make changes, there'll be two versions. No. If I make changes tonight, will there be two versions? Okay, so last night we talked about the verse without marks. We spent a lot of time talking about the verse without marks. Tối hôm qua mới nói về cái bài kệ mà không vô tướng. That is the very important principles in Mahayana. Đây là cái kệ mà không có tướng, là một cái đặc điểm của pháp Đại thừa chúng ta. Okay. He repeats the teachings, but the important teachings, but it should not create any attachments in you at all. Thành nhắc lại, cái bài kệ vô tướng này đó là nó lặp lại những lời dạy rất quan trọng trong cái chương số 6 này. Như là cái quan trọng nhất đó, là cái việc biết, nhưng để không được chấp trước vào cái biết này. So most importantly, even though the teaching is very important, do not be attached to it. Okay, don't form any attachments. Okay, and for this, and if you recite and uphold it, as soon you speak the words, will eradicate confusion and offenses. Và khi cái vị trì tụng cái này đó, thì cái vị sẽ xóa được vô lượng vô biên cái sự mê muội và cái nghiệp đã tạo ra. Okay, you yourself will have this ability. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Là mình nói ra, mình tụng, khi tụng ra là quý vị sẽ xóa được vô lượng vô biên cái nghiệp và cái kiếp này. Okay, 178 Sutra text. The verse runs: A confused person cultivates blessings, does not cultivate the way, and says to practice the blessings is just the way. Sung yue, mỹ人修福不修道，举言修福便是道。Tụng rằng mê nhân tu phúc bất tu đạo, chỉ ngôn tu phúc tiện thì đạo. Người mê tu phước chẳng tu đạo, cho rằng tu phước tức thì lập tức là đạo. Không phải lập tức, mà thật là. Vietnamese is incorrect. Let me correct it. Confuse the Vietnamese are confused enough. We don't need to confuse them any further. Thế sửa tiếng Việt tí, tại cái tiếng Việt là người Việt đã hiểu lầm về cái Phật pháp, cái Đại thừa nhiều lắm, thành không cần phải thêm cái sự hiểu lầm trong của quý vị. It says a confused person cultivates blessing but does not cultivate the way. Ngài dạy rằng cái người mà mê muội đó là cái người rất nguy hiểm, mà người ta nghĩ ta tu phước tức là tu đạo. What he's saying here is it needs to be stressed. Cái này phải cần nhắc lại. Là ngài nhấn mạnh rằng nếu mình chỉ tu phước đó, okay, mà không chịu tu đạo, mà cứ nghĩ rằng là mình tu phước là tu đạo, cái đó rất là nguy hiểm. He stresses here that if we practice blessings as we taught by the temples, by many people, and yet we don't practice at all, and we're thinking we're practicing, we're not then it is extremely dangerous. Cái người thường đó vậy, that's why you still are confused. Vì cái vị tu phước không mà không chịu tu hành đó, you practice blessings and you don't
cultivate, then you are prolonging your confusion. Okay, it's because blessing cultivations are designed to aid you so that you have the blessings to practice the way. Okay, first of all, we need to create blessings. So you plant blessings. Yes. Đương nhiên quý vị trước khi tu đó, quý vị phải trồng phước cái đó. Before you can practice at all, you need to have blessings. Trước khi tu, quý vị phải có phước. Alright? That applies to all of us. Tất cả chúng ta như vậy. I'm cultivating blessings. Thầy đang tu phước. How am I cultivating blessings? By helping you cultivate. Thầy tu phước bằng cách thầy giúp quý vị tu hành. Okay? By making investments in you. Bằng cách là đầu tư vào quý vị. That's my cultivated blessing. So that in the future, vậy trong tương lai, thầy mới có cơ hội. Then in the future, I have a chance to cultivate myself. So I'm preparing, I'm doing all this in order to cultivate in the future. Thành ra thầy làm những chuyện này bây giờ là để mà trong tương lai có thể ngồi mà thiền được. Because right now, if I sit and meditate, I have all kind of interruptions, which is an indication that I do not have enough blessings to cultivate yet. Hàng hiện bây giờ mà nếu mà thầy ngồi mà thầy thiền với cái vị, thầy phải đủ cái thứ mà nó phiền nhiễu, nó cản trở hết. Thành ra cái đó chứng minh rằng mình chưa đủ phước để mà tu. It's an indication, clear indication that I don't have adequate blessings to cultivate yet. Tại vì như vậy rõ ràng chứng minh là mình chưa đủ cái phước để mà tu. Okay? It's very important for you lay people, for all of us to realize that tất cả mọi người phải chuẩn bị, phải hiểu như vậy. Okay? I keep on stressing, for example, I like you to improve. Thầy nói, thầy nhấn mạnh, thầy muốn cái vị tiến bộ. Okay? To improve, you need to have blessings. Muốn tiến bộ, quý vị phải có phước. Do not simply plan blessings for the sake of getting blessings. Không nên tạo phước mà với cái mục tiêu chỉ là tạo phước thôi. Okay? It's extremely dangerous. Nó rất là nguy hiểm. Because you have all these blessings. Quý vị cũng tạo vô lượng vô biên phước. And if you don't designate them for cultivation, mà quý vị không chịu hướng những cái phước này để mà tu hành đó, in the future, these blessings materialize. Trong tương lai, những cái phước báo này nó hiện tiền. They will materialize in a big way. You become billionaires and trillionaires and the richest of the world. Trong tương lai, quý vị sẽ thành tỷ phú, trọc phú, làm tổng thống, làm hoàng đế này nọ. And yet you are still confused like heck. Mà quý vẫn mê muội như thường. And that's when you will abuse all your blessings. You will put all your blessings to materialize to the wrong use. Quý vị sẽ sử dụng những cái phước báo này một cách sai lầm. Any questions? Ai thắc mắc gì không? The question should be asking me, how do I designate my blessings I'm generating so that I won't abuse them? That should be a primary concern of yours. This is what the monks and nuns should be teaching you. Thì câu hỏi quý vị nên hỏi thầy đó. It's so important, I need to ask it for you. Because I thought maybe by then some of you have figured it out. Nó quan trọng thì phải hỏi dùm, thế cái việc hỏi dùm. Làm sao mình tạo phước mà mình tránh lạm dụng những cái phước này. No two ways about it. You have tremendous blessings. That's why you're able to continue to investigate the Mahayana teachings and practices. Đương nhiên cái việc có rất nhiều phước rồi để mà cái việc có thể tiếp tục tới đây tu hành được. What I'm seeing out there is a lot of people being
told that they should generate a lot of blessings by building temples, by making offerings to Triple Jewel. Cái thầy khổ nhất bây giờ thấy ngoài kia đó, người ta dạy cái vị là trồng phước bằng cách là cúng dường cho Tam Bảo, bằng cách xây chùa, bằng cách xây tháp, building stupas, making charity donations, làm chuyện từ thiện through your temples. Right? And recently I'm told that now you can build these spinning wheels where you contribute towards it and you spin it, and now these wheels here, based on the Tibetan system, they print these sutras in there, so you spin as these sutras are being spread in the wind. Bên hệ thống Tây Tạng có hệ thống là cái vị xây cái đồ xoay mà nó in mấy cái kinh trong đây, cái vị đẩy một cái, so everyone in that area of the world they go and they go this, there's so many wheels, they're spinning all these sutras at the same time. Thì họ đi trong cái hệ thống, họ đi ngang mấy cái xoay này, cái xoay của kinh này, cầm cái tay đẩy một cái là cái bao nhiêu kinh nó xoay cùng một lúc. Okay. Does that create blessings? Yes, it creates a lot of blessings. Yeah. I don't know what kind. I'm not sure what kind. But if thầy không biết cái loại phước gì. But if the intention it boils down to two sides, hai cái phương diện. First of all, you as a donor, cái vị là cái người mà thí chủ đó. You have to be clear. I'm creating blessings so that I can cultivate, not to have a comfortable and happy life. Okay? Thứ nhất, quý vị đó là phải phương diện quý vị phải phát cái tâm rằng chúng tôi đang tạo những cái phước này để mà tâm sau này tu hành, chứ không phải tôi tạo phước này sau tôi giàu hoặc tôi nổi tiếng hoặc tôi có lợi ở trong. Is that clear? You're not seeking profits from this. You're not seeking the benefit from this. The benefits comes. You don't need to worry about seeking it. Tại vì quý vị lúc mà cúng dường như Tam Bảo như vậy, đương nhiên quý vị có phước rồi, quý vị không cần phải cầu phước. Okay? In fact, if you have less of a seeking mind, the more blessings you generate. Đương nhiên, hơn nữa, nếu như cái tâm quý vị là cái tâm mà không tham cầu đó, thì cái phước báo nó quý vị nó còn nhiều hơn nữa. Okay? But it's important to have in mind, it should be clear in your mind, để phải biết rõ ràng that you're doing this so that you are creating blessings, the most valuable blessings you can create for yourself is blessings for cultivation. Cái rất quan trọng, quý vị phải hiểu rằng cái phước mà quý nhất, mà cao, mà có giá trị nhất là cái phước để mà tu hành. The most precious blessings are the blessings that you can use for your cultivation. Tại vì cái loại thầy nhắc lại, cái phước mà quý nhất mà quý vị có thể tạo ra được là cái phước để mà tu. So if you are on mind, you say, I want to create blessings now. I'm going to donate a quarter. I want to give a $1, okay, so that I create blessings for my future cultivation. Okay, that's all you do. Thành cái vị cúng dường phải phát cái tâm như vậy. Okay, then in the future, trong tương lai, guess what happens? You change hotels again. Trong tương lai phải đổi cái khách sạn nữa. Okay? Yes, you will graduate to a nice hotel. I promise. Để biết là trong tương lai cái khách sạn cái vị sau này nó còn tốt hơn tí nữa. Okay? But you still have plenty blessings that have been designated for cultivation. You cannot use them for your own selfish comfort.
Mà mặc dầu quý vị trong tương lai đổi khách sạn tốt hơn một tí, và quý vị có muốn đi nữa đó, những cái loại phước báo quý vị tạo ra trong quá khứ mà nó vô lượng vô biên đó, quý vị không thể nào làm dụng được. You cannot abuse these blessings for cultivation. So you're protecting yourself against your own confusion. Thành quý vị tạo cái phước như vậy đó, nó có lợi ở chỗ là mình không bị cái phước của mình nó khiến mình càng ngày càng mê muội thêm. If you don't create the blessings to cultivate, in the future, you become an emperor, you become a rich man, and you will abuse them. You will put all your assets to the wrong use. Tại vì trong tương lai, cái vị mà không biết áp dụng những cái phước báo này, mà sau này cái vị quá giàu có đi, chắc chắn cái vị sẽ giàu có dễ sợ lắm. Nhưng cái phước báo này cái vị sẽ dùng nó để mà quý vị phung phí rồi nó. You will waste all these blessings, and you create more offenses because of these blessings. With these blessings, quý vị sẽ tạo nhiều cái nghiệp hơn nữa vì có nhiều cái của cải hơn nhiều. Is that clear? It's very important to keep this in mind. I know most of us come to the temple, are taught to come to the temple and to plant blessings. Thầy biết là mọi người đó là tới chùa được dạy là để trồng phước. But remember, when you're not here, you go to the other temple. You say, I want to support these people here. I want to support these temples, these way places, and so forth. It's for the sake of creating blessings. I'm supporting these people, their cultivation, so that I have the blessings to cultivate in the future. Nên quý vị tới mấy cái chùa này thì không nói gì, tới chùa khác là quý vị phải để ý như là chuyện đó là khi mình cúng dường những chùa khác đó, là quý vị cúng dường mà nói là tôi cúng dường tôi giúp đỡ muốn hộ trì những cái chùa này chùa để họ tu hành, not to make them comfortable, okay? Not for the monks and nuns to go and buy nice clothes and nice cars. Quý vị tới đó để cúng dường người ta để có thể mua áo quần đẹp để ăn uống ngon lành, mua xe đàng hoàng. Okay? It's not for that purpose. That's what you do in your mind. Is that clear? Any questions about this? Ai thắc mắc về chuyện này không? And the second part, the first part is you. Thứ nhất là cái phần của quý vị. Cái phần của quý vị là quý vị như vậy. And I know some of you are starting to say, how come he didn't tell me earlier? I've been coming for 10 years and he doesn't say anything. And now he tells me, now I have no more money. I'm gonna help. Có nhiều người bắt đầu thắc mắc nói là mình tới chùa đã 10 năm rồi mà ông thầy không nói gì hết đó. Bây giờ cúng biết bao nhiêu tiền cho ông thầy bị hết tiền rồi, sao cúng bây giờ nữa? Sorry, I forgot. Thầy xin lỗi, thầy quên mất. I didn't understand until recently. Bây giờ mới bắt đầu biết thôi. Will you forgive me, please? Thầy xin lỗi. Yes? You're lucky. You go to places like my Master's Temple. Nếu quý vị may mắn tới những chùa như Ngài Tiến Hóa đó. You don't even have to worry about it. Quý vị không cần lo gì hết. Because those temples are designed. They said every single offering we receive, it's to cultivate, not for any other reasons. Because they know better. Cái vị không lo tới những chùa Ngài Tiến Hóa đó, cúng dường người ta đó, thì người ta được dạy rằng đó, những cái chùa đó đệ tử Ngài Tiến Hóa được dạy rằng đó, okay, the one in the system, not the one outside, by the way. I don't know what the one outside are doing. Thầy không biết mấy hệ thống ở ngoài chùa Ngài Tiến Hóa sao thầy không biết. Even though they are disciples, but I'm not sure what their practices. Những cái người mà ra ngoài hệ thống Ngài Tiến Hóa rồi, I would have not left the system if I had a choice. Nếu mà cá nhân thầy không bỏ đâu. Because within my master's systems,
You don't have a lot of personal freedom, but you have a lot of protection. Trong hệ thống cái chùa Ngài Tiến Hóa, mặc dầu là quý vị thiếu cái tự do, không làm theo ý mình được, nhưng đều quý vị được cái sự bảo vệ mà quý vị không có được. When you branch out on your own, you really have no protection whatsoever. Lúc mà ra riêng của mình không được bảo vệ, nó nguy hiểm, extremely dangerous. Okay? You get in big trouble, you don't even know. You're sinking. Ra ngoài bắt đầu tuột xuống. And you will fall to the hells. Là sẽ đọa xuống địa ngục. Okay? So these people, you go to Long Beach Monastery, you go to Osage, you go to ITI, you go to Berkeley, they all are there. The only purpose is to cultivate. Cái việc tới những cái đạo tràng Ngài Tiến Hóa đó, cái việc họ làm duy nhất là họ tu thôi. They don't care for fame and profit. Họ không cầu danh, không cầu lợi. At all. Not at all. Okay? Those places, the environment was created in order to support the cultivation. Cái môi trường đó được tạo ra để mà họ ủng hộ việc tu hành của quý vị. Mà Master YongHua is still protecting them as long as they are within the system. Và Ngài Tiến Hóa đó, Ngài vẫn bảo vệ họ như thường nếu họ tu trong hệ thống của Ngài. Because he says, I created these temples. I don't know about the new temples. Tôi không biết cái hệ thống mấy cái chùa mới ra sao. The older temples, he said, when I bought this temple, I bought the one in Seattle. I bought the one in CTTB. I bought the one in Berkeley. I bought the one in Osage. They were bought when he was alive. Những cái hệ thống, những cái chùa đó được mua khi mà họ còn sống. Ngài còn sống. So when he bought it, he says, I'm buying this in order to support these people's cultivation. Và lúc mà Ngài mua cái chùa, những hòn đạo tràng đó đấy, thì cái tâm Ngài phát ra, ta mua cái đạo tràng này để ủng hộ cho những người khác tu. And therefore, when they come to practice in my way place, I will protect them. Và những cái người tới đó tu, tôi sẽ ủng hộ cho họ. I will help them, giúp họ tu. All right? So that's why in those way places you don't need to worry about it. Khi vì tới mấy cái đạo tràng như vậy, they're only cultivate. So you don't need to say that you worry about creating a wrong kind of blessing. So vì tới đó cúng dường không nên là tạo cái loại phước báo mà quý vị sau này có thể phí phạm được. Any questions? Anh thắc mắc gì không? So I tried to imitate, thầy bắt chước như vậy. I first started a temple. I said, I don't want a temple, but I'm going to do what my master did. Get a temple in order to help others cultivate. Lúc trước thầy cũng như vậy. Thầy không biết, không hiểu là không hiểu, không biết gì nhiều để bắt chước Ngài Tiến Hóa. Nói là nếu như mình mở cái đạo tràng ra thì để giúp người khác tu chứ không phải cho mình. It's not for me. Okay? So that's why when you come to the temple, support the temple in any way. Cái vị tới đây, cái vị mà giúp đỡ, ủng hộ cái đạo tràng bất cứ cái bằng cách nào đó, your blessings will be automatically designed for you to cultivate in the future. Unless, thành ra nếu cái vị tới đây, cái vị cúng dường bất cứ cách gì, whether you sweep the floor, you wash the vegetables tới đây cúng dường, quét cái nhà, rửa cái salad, okay. Thì những cái phước đó nó tạo ra đó là để cái vị tu hành. It's all designed for you, for blessings for your future cultivation. Để ra tạo phước đó để cái vị tu trong tương lai, trừ phi là cái vị tâm, cái vị muốn tôi làm cái này sau rồi tôi giàu có. Except you said, I'm doing this so that I want to become rich in the future. That's your prerogative. Tùy cái vị muốn. We're not forcing you. Không ép cái vị thế nào hết đó. Okay. I want to do this so that in future I have another nice baby. Tương lai tôi thấy tôi có được này, tại bây giờ tôi muốn có đứa con nó dễ thương như vậy nữa. Okay. That's your choice.
Okay, we're not going to force you. Không ai ép quý vị hết á. Okay. Any questions? Yes. Master, can we create blessings that we can use to cultivate now instead of the future? Can you create blessings to cultivate now instead of in the future? So the question is, when do these blessings mature? Câu hỏi là mình có thể tạo phước, mình tu kiếp này là không? If you have that kind of mindset, then it's very difficult to create it. Okay. Nếu cái việc coi tâm mà nói là it's a greedy mind, đó là cái tâm tham lam. He said, I want to use these blessings to go right now. I'm going to wait. Tôi không đợi đâu. Tôi phải tu ngay lập tức. I want to give $1. I want to be able to use it right away. Tôi cúng $1, tôi phải cái phước này tôi phải dùng ngay lập tức. Okay? And then you get probably $1 worth of blessings. Because your mind is so greedy. Tại cái vì tham lam quá này không xứng đáng được giàu. Okay? Because you're so poor, your mind is so poor. That's why the reward you get is so equally poor. Tại cái tâm quý vị nó quá nhỏ nhen, thành ra cái phước báo quý vị cũng rất là nhỏ nhen nữa. Okay? The best way is just to say, I want to create blessing for cultivation. They mature when they're supposed to mature. Cái tốt nhất là tạo cái phước, mà tôi tạo cái phước để tôi tu, và khi nào nó chín thì nó chín. Okay? You have the blessings there. No two ways about it. Vấn đề là phước quý vị có rồi. Do you believe? Quý vị có tin không? Do you believe that you go to Master YongHua's temple, you tới chùa Ngài Tiến Hóa, you put a $5 donation and donation box, you bỏ $5 vào cái khung phước sư. Okay? You have tremendous blessings. The multiplier is out of this world. Cái phước báo một cái vị có lại, cứ bỏ $5 thôi, is worth quadrillions of dollars in today's prices. Cái bỏ $5 cái phước cái vị hưởng lại là nó cả hàng hà sa số triệu. Okay? That's what he does for us. That's why I secretly still go to his temple, in civilian clothes and put in. Thành thỉnh thoảng tôi cũng ghé ngang chùa thầy thảy một vài đồng ở trong, just in case. I run out. Khi mà thầy hết rồi, just in case my blessing run out, I said, I still have some reserves. Thành khi mà thầy tới chùa Ngài Tiến Hóa, thầy cũng lúc mà quý vị không ai để ý, thầy lén. Mà để just in case. So now you know my secret. Bây giờ thầy, quý vị biết cái bí mật của thầy đó. I occasionally go over to his temples and then make a donation they don't know about in different ways. And I cũng I regret that in my younger days I didn't make any offerings, so I'm making up for it. Trong quá khứ lúc còn trẻ dốt quá, không ai dạy ta nào không biết cúng dường cho Ngài. Giờ khôn nè, bây giờ thỉnh thoảng tôi cúng dường. Every now and then I do make offerings. vẫn thỉnh thoảng. But unlike this person who just asked a question, I just make an offering. I don't care. I said, I make an offering and I want to use it right now, this lifetime. Đều thầy tới khác cái người mới hỏi câu này đó. Tôi muốn dùng cái cúng dường, tôi tạo phước để tôi tu sau này. Nhưng đều tôi phải tu kiếp này thôi, chứ kiếp sau là quá trễ rồi. Next lifetime is too late for me. These poor people, they're so petty. Mấy cái người nghèo nó when you're rich, you just give, you don't worry, right? Khi cái vị giàu, cái vị chỉ cúng dường thôi chứ đâu cần biết tính toán. You still calculating, vẫn tính toán như thường. I want to maximize it, and I want to maximize it right now. Mình phải cúng mà hết sức mà lời hết sức mà ngay lập tức bây giờ nữa. Yes. But Master, we are really poor, and we need the blessings right now.
Nói có người nói là thiệt ra chúng con nghèo dễ sợ, cần cái phước bây giờ này. What kind of car are you driving? Xe cô lái là xe gì? You all are driving nice cars. Xe quý vị lái toàn ngon lành không? These are the people who are saying they're poor. They are the one who are driving nice cars and living in nice houses. Mấy người nói là con nghèo dễ sợ, là đừng lái xe ngon lành mà ở nhà rất là trong một khu vực tốt nữa. Yeah. I don't believe you. Thầy không tin. Okay, so it's also a reminder for monks and nuns too. Cái này là nhắc lại mấy thầy mấy cô. If you keep on, you only concentrate on getting donations or whatever, you get to the temple, you are really not helping your followers. Thành ra quý vị biết, mấy thầy mấy cô phải cẩn thận cái chuyện này. Nếu chỉ lo là cái lợi tức vào chùa thôi, cái cúng dường vào chùa thôi, là quý vị thực sự cũng giúp cái người Phật tử mình thế nào hết đó. Okay. And you yourself will have a hard time cultivating. Tại vì quý vị như vậy đó, quý vị sẽ rất khó trong tương lai mà tu. You're gonna have so much trouble cultivating. Sau này quý vị khó tu dễ sợ. And the patriarchs and the Buddhas and Bodhisattva all say, Phật Bồ Tát đây dạy như vậy. You cannot become a Buddha unless you cultivate yourself. Mà quý vị, Phật Bồ Tát dạy rồi, quý vị mà không tu đó, không thể nào thành Phật được. No one can become a Buddha for you. Không ai có thể thành Phật cho quý vị hết đó. Okay. You have to become Buddha by cultivating yourself. Quý vị muốn thành Phật đó, phải tu, tự mình tu mới thành Phật được. Alright? So you cultivating, you creating all these blessings. I know people are still unhappy. Quý vị nghe vẫn ấm ức như thường. So he's making these promises that I have a lot of blessings. I don't see them. Mọi người rất ấm ức nói là ông thầy chỉ là hứa suông vậy thôi, cứ nói là quý vị có nhiều phước dễ sợ lắm. Mà không thấy phước ở đâu hết á. I still drive a Toyota. Tôi vẫn lái chiếc xe Toyota như thường. And I use Lexus. Xe Lexus là cũ rồi nữa. I don't see any blessings. He told me I have trillions of dollars of blessings. Nói, ông thầy hứa tôi là tôi có bao nhiêu tỷ, bao nhiêu ức tiền trong phước báo rồi. Mà tôi lái xe bằng xe cu lần như thường. Okay. So where are my blessings? Phước ở đâu vậy? I don't know. I don't see them either. Thầy không thấy nữa. I just follow the principles Master YongHua explained. Thầy giảng cái việc thầy dùng theo cái toán học mà Ngài Tịnh Hóa dạy thôi. These blessings will materialize. They're there. They will materialize when conditions ripen. It takes two things for you to see your blessing. Muốn thấy và có hai điều kiện. First of all, you need to have blessings. And number two, you have to have the conditions for the blessings to ripen. Cái nước là quý vị phải có phước cái đã. Cái thứ nhì là quý vị có cái duyên, cái phước nó mới thành thục được. Khi cái phước nó chín rồi đó, thì nó tự động nó hiện ra. Okay. All right. So that's why I like to tell the story of Master YongHua making a comment about Master Xingyun. Okay. Thì Ngài Tiến Hóa đó, ngày trước thầy nói, Ngài kể cái chuyện Ngài Tinh Vân, thầy Tinh Vân. He says in the past, Xingyun made an offering to a practical Buddha. Trong quá khứ đó, ông Tinh Vân đó cúng dường cho một cái vị Bích Chi Phật, practical Buddha, okay. Which is a higher level than some of you, cao hơn cái vị một tí xíu. Một số cái vị thấp thua hơn thế. And so the practical Buddha asked him, what is your wish?
Thì cái ông Bích Chi Phật đó mới hỏi ông Tinh Vân cái trước, hỏi là cái cúng dường là cái một nguyện vọng là cái gì. So Xu Yun says, in prior life says, I would like to have a lot of temples. I would like to be famous and have a lot of temples. Thì ông Tinh Vân mới nói là tôi muốn nổi tiếng và con muốn được nhiều cái chùa, xây nhiều chùa, thiệt nhiều chùa. Okay. So now Master YongHua didn't say when that happened. Ngài Tuyên Hóa không kể là lúc nào nó could be 10 years ago when Xing Yun was a monkey or something. We don't know. Nhiều khi có tầm 10 năm trước. 60 years ago, 6 decades ago or something, 8 decades, 100 years ago, we don't know. But now the seeds materialize, that's why Xing Yun has a lot of big temples. And bây giờ ông Tinh Vân đó, cái chủng tử nó chín rồi. Thành ra ông có rất nhiều đạo tràng. He has a big way places. Nhiều đạo tràng dễ sợ. I heard rumor has it only one way place is supporting all the other way places. All the other way places are losing money. Một cái đạo tràng ở Cao Xúng ở Đài Loan là có cúng dường nhiều, còn tất cả những đạo tràng khác đều là lỗ hết, mỗi tháng đều lỗ hết. Okay. And Master YongHua's comment was, this is why I remember it. Phải nhớ chuyện này, tại vì thầy nhớ lời dạy Ngài Tuyên Hóa, Ngài nói đó, kể rằng Ngài nói đó, cái ông theo, ông nó có phước cúng một người Bích Chi Phật. This guy made an offering to a Patriarch Buddha. He has, with that one offering there, he has enough blessings to have hundreds of big way places throughout the world. Vì một cái cúng dường Ngài Bích Chi Phật đó thôi đó. Bây giờ đó, ông này có đó, cả mấy trăm cái đạo tràng đồ sộ khắp cả thế giới này. Does Susan have the Chinese thing, or is she still listening to Chu Cha? Prefer Chu Cha, huh? Did you give her a translation in Chinese machine or not? Okay. No, the gabbing over Chu Cha is no. And so Master YongHua said, Xu Yun only wanted to build temples. Thì Ngài Tuyên Hóa Ngài nói đó, Tinh Vân đời trước á, là chỉ muốn xây chùa thôi. Mình cúng một cái người Bích Chi Phật mà đủ phước để mà xây biết bao nhiêu đạo tràng. And yet for one offering to a practical Buddha that mature, he's able to build hundreds of temples, huge temples. Đủ phước để mình xây biết bao nhiêu đạo tràng đồ sộ như vậy. And Master YongHua said, it's too bad that he didn't know he's supposed to use it for his own cultivation. Không biết rằng là nên dùng cái phước đó để mà tu. That's why even though he's rich, but too low. Thì mặc dầu là giàu dễ sợ lắm, nhưng đều trình độ thấp quá này. Too low. So now, after all the blessings are used, where is it going to go? Down, that's all. Một khi mấy cái phước này nó chín rồi đó, thành thục rồi đó, thành ra mấy cái chùa rồi là chết, là có nước mà đọa thôi. It's falling. Okay? And it's not meant to be criticism. This is one of the few things I remember about blessings from my late teachers. Đây là một cái bài học mà thầy không có ý thầy không phải là chỉ trích người ta, chuyện người ta để thầy này ở đời xưa Ngài Thiện Hóa Ngài dạy như vậy đó. Be careful about how you create blessings. Cẩn thận tạo phước, cẩn thận cách quý vị tạo phước. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes.
So the Buddhist disciples, even those who come to temples right now, the alarming thing is that they think that they're here to cultivate blessings only. Thành cái khổ là hiện bây giờ cái thời mạt Pháp này, Phật tử vào chùa đó, người ta chỉ tưởng rằng vào chùa để tạo phước không. Okay, that's why our temples, we come here, sorry, you'll be poor the rest of your life. Chùa mình, we save them for your own cultivation. I promise. Cái chùa mình, cái vị tới đây là phước cái vị tạo ra để sau này tu. Whether you like it or not. Yeah. Okay. Unless you contradict me and say, oh, I want to become rich, and then it's your problem. Mà thầy đã âm thầm nó là giúp cái vị tạo phước để cái vị tu sau này, mà cái vị trừ phi cái vị muốn làm giàu thì cái vị ráng mà chịu. Don't know when you're going to be rich. Probably very, very, many more millions of lifetimes. Yes, question. Red. Master, why would he fall? I mean, why wouldn't he just? Wouldn't he want to go to Pure Land? Why? Who would want him? You're telling me that he has a choice? I don't know. I'm just Just because you have money, you can go to the Pure Land just like that? No. I mean, time and say, oh, you are the famous one down there. Come. Nói tại sao mà đọa được, sao đi qua Tây Phương Cực Lạc, hay ngược lại quý vị nghĩ là tự động đi Tây Phương Cực Lạc được hả? Tại vì cái vị nổi tiếng, cái vị giàu có là đi Tây Phương Cực Lạc được hả? There's so many people, okay, who are rich and famous and powerful. They don't get to go to the Pure Land. Biết bao nhiêu người nổi tiếng, giàu có quyền thế quyền lực, đâu có đi được Tây Phương Cực Lạc đâu. Many Vietnamese kings and emperors, French kings and emperors, bao nhiêu người vua chúa Việt Nam mình, với bao nhiêu người hoàng đế bên Âu Châu, bên nước Pháp, they fall. Chinese kings and emperors, they fall. The birthplace, the place where they have Mahayana, the kings still fall, the emperors still fall. Bên Tàu biết bao nhiêu vua vẫn đọa như thường, hoàng đế vẫn đọa như thường. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right. Next. Still have a question? Blue. I'm curious, so I didn't know bodhisattvas could fall. I know in the Pure Land it says irreversible bodhisattvas will befriend me. I guess Bodhisattvas could fall? Did you say that? No, I heard you mention that bodhisattvas can fall when they lose their blessings, but I've also heard in the Pure Land that irreversible bodhisattvas will befriend me. It's at least I've heard that verse. Did I say bodhisattva could fall? Is that? I assume Suyun. I'm not sure. Is Suyun a bodhisattva? Huh? Is Suyun a bodhisattva? Who? Suyun. I'm not saying it right. They mistake. Shuyun. Shuyun. They mistaken Master Xu with Xing Yun. Oh, not Xu Yun. It's Xing Yun. Show him the photo. Xing Yun, the Chinese monk. Oh, it's a different person. This Xu Yun is the skinny one. Xu Yun is the skinny one. Show him the photo of can we blow up the photo of Xing Yun? The bodhisattvas don't fall. Okay, first of all, so Bồ Tát không thể nào đọa được hết. It's not possible for bodhisattvas to fall. Cái Bồ Tát không thể đọa được.
But this guy this Xing Yun is not a bodhisattva. Cái ông hư vấn, tinh vân này không phải là Bồ Tát. He's in the his level is in the form realm. Trình độ mới chỉ là sắc giới thôi. Okay. Yeah, Phổ Quang Shan. Yeah. He's a Chinese monk who migrated to Taiwan and he struggled and he became famous. He keeps on bragging about how people made offerings to him. It's a big thing. You don't tell people how. You don't tell. One of the rules we do in our lives, in our Vinaya, is that we don't talk about offerings. It's called deviant. You don't brag about offerings. I do have some offerings myself, but I'm not bragging. Did you see Xing Yun? Did anyone say, blow a picture? Yeah, that one, the one in red. He's a Xi Lai. He has a Xi Lai here, but I don't know how healthy he is nowadays. But I heard he's not. Well, his health is worsening, and so this he's known for his temples. Okay, Master YongHua is known for his teachings and his disciples. Cái ông này là cái người phàm phu thành nổi tiếng về cái chùa ông. His teachings basically is nonsense. He has all these scholars doing it for him. He doesn't have that's him right there. Okay? And that's a bad sign. And I hope you remind me that when a monk gets older, they get fatter. That's a very bad sign. Cái gì nhắc. So when you see me become fatter, you have this, Master is getting fatter and fatter. And trong tương lai cái vị thấy mà mập ra, thầy mập ra, cái vị nhắc nhỏ, nói xì xào với nhau. Ông thầy cái này mập ra. You got to be Xing Yun size. I'm going to fall for sure. See, look at him. That's a Chinese popular belief that a monk should be fat like that. No, it's not. It's not healthy. It's a body of sickness. You should lose weight more. Okay. Oh, yeah, sure. But I must admit, I wish I could have so many temples like he does. He's very famous. He's one of the big four monks in his prior generation, in my master's generation. Yeah. Anyone? You see how round he is? And that's not healthy. A monk should not be this way. I see young monks who are the face is too full. That's not a healthy thing either. Nếu ông thầy mà trẻ bây giờ mặt nó tròn cũng không tốt tí nào. It's very, very alarming when you see young monks. Người trẻ mà nó tròn quá không tốt. This is too full. His face too full. Nó tròn quá này. Too much butter and oil. Chất mỡ nhiều quá. I'm amazed that he's still like this. Because clearly he's getting some help from the wrong side. Okay. It's better when you get older to be to be skinny. Yeah. Lúc lớn tuổi tránh mập.
It's not good. It's very bad for your health. Yes, internet. Okay, I apologize if I offend someone, but thầy xin lỗi nếu mà thầy, a lot of people actually, nói về người ta phiền não lắm. But you're not the only one. Okay, yes, internet has a question. Master, someone from Shilai just referred somebody here, like 20 minutes ago. Huh? Someone just came from Shilai? Shilai. Oh, 20 oops. minutes ago. I'm just jealous, please. I'm jealous of his success. Sorry, I didn't mean to offend you. Sayonara. I have a big mouth. You should not take me seriously. My disciples don't take me seriously. Thầy xin lỗi có người mới tới, Hùng đó tới, thầy xin lỗi. Thầy nói cái miệng thầy nói vậy chứ không có. I don't have any bad bones, mean bones in my body. Thầy không có. Okay, so be careful. Nowadays, we need to remind our Buddhist disciples that the critical part about creating blessings is for cultivation. Okay, that is a proper blessings. That's a proper teaching. Cái này phải nhắc lại là thời buổi này mình phải dạy người học trò của mình, đệ tử của mình là tạo phước để mà tu. Okay. All right. Anything else? 180 Sutra text. While giving and making offerings brings limitless blessings, it is from a mind that the three evils originate. He's going to explain to you why. 布施供养福无边，心中善恶缘来造。Bố thí cúng dường phước vô biên, tâm trung ác nguyên lai tạo. Cội nguồn ba ác từ trong cái tâm tạo ra. Okay. Slide 183, commentary. Okay. No, 181, sorry. It is true that you make a giving and making offerings brings limitless blessings. Thật ra là cái vị mà bố thí và cúng dường nó tạo vô lượng vô biên phước báo. He is separating giving versus making offerings here. Ngài đang có phân biệt giữa cái bố thí và cái cúng dường. Giving here includes charity, giving to temples, to churches, to orphanages, and so forth, to schools and hospitals and building bridges. Quý vị bố thí này là quý vị là bố thí cho những người mồ côi, những người cô quả, có những của trường học, xây cầu này nọ. Okay, that's giving, and that will bring you a lot of blessings. Sẽ tạo quý vị rất nhiều phước báo. How? Tại sao tạo phước báo? It's basically whatever you're giving is put to good use to benefit others. Cái quý vị bố thí đó nó để dùng để mà làm lợi cho người khác. Then the more good your giving generates, your blessings are accordingly multiplied. Thành cái phước báo mà quý vị tạo ra bằng cách cái sự cúng dường đó là tùy cái sự sử dụng của những cái bố thí. Cái bố thí quý vị cho đó cái tùy người ta sử dụng cái tiền quý vị ra sao để tạo phước. Thì những cái người sử dụng cái tiền mà nhiều tạo những cái tốt cho người khác đó, thì cái phước báo quý vị nó lớn hơn. Does it make sense to you? It's not automatic.
how they use your gifts, your money, your donations matters. Thành cái vị mà bố thí đó, người ta dùng cái cách người ta dùng cái bố thí quý vị nó ảnh hưởng tới cái phước báo quý vị có. Whatever benefits that's greatly derived from your donations is the multiplier that you get back from that donation. Am I making sense? It's all logical. Cái này nó có lý dễ sợ. So when you give, you have a multiplier back. Thành quý vị lúc mình bố thí đó, có một cái số nhân, tỷ số nhân nó trở lại quý vị. Depending on how your charity donations are used. Thành lúc quý vị bố thí người ta đó, okay, thì cái cách mà cái làm lời, cái lời nó được tạo ra đó, nó cho quý vị cái tỷ số nó tương ứng với cái lời đó. Okay. Whereas you donate, when you make an offering, a triple jewel, ngược lại cái vị cúng dường, they call it, the Buddhists make a, the Patriarch make a differentiation between giving and making offerings. Phải nhớ có sự phân biệt giữa bố thí và cúng dường. Cúng dường cho Tam Bảo, you make offerings to triple jewels. Okay? You have to be clear about this. Phải dạy cái chuyện này. We monks and nuns are supposed to teach our followers these differences very clearly. Mình phải dạy cho rõ ràng như vậy. Okay? You make an offering to triple jewel, and that's why your blessings are limitless. Vì quý vị cúng dường Tam Bảo, thành ra quý vị cái phước báo quý vị nó vô lượng vô biên. Remember, he's also saying while giving and making offerings. Okay? So implicitly, he's advising us to do both giving and making offerings. Hơn nữa, cái bài kệ cái này Ngài nói bố thí và cúng dường là họ Ngài nhắc rằng là quý vị phải vừa bố thí và cúng dường. We need to make giving as well as making offerings. Mình phải vừa bố thí vừa cúng dường. Okay? He's not saying he's not telling us you should make offerings only and leave it to the Catholics to practice giving, to give donations only. Thì Ngài đâu có nói rằng là chúng ta người Phật tử chỉ nên cúng dường Tam Bảo thôi mà không để cho người công chúa giáo người ta bố thí. Okay, we Buddhists also need to practice to make donations as well. Cái người Phật tử cũng nên bố thí cho người ta nữa. All right? Any questions about that? So we need, as Buddhists, we need to do both. Make donations and make offerings. Thành người Phật tử chúng ta, Ngài Đức Lục Tổ dạy rằng mình phải nên vừa cúng dường, vừa bố thí. All right? Yes, question. If a monk or nun make a donation for charity work, is this against precepts? No, it isn't. Người sư mà bố thí làm bố thí có phạm giới nó không. Okay. Not at all. Hoàn toàn không có phạm giới. But then when you receive donations, it's supposed to be used for cultivation or help other people cultivate. So if you make donation to, like, let's say orphanage or like hospital, is this a bad thing? Is it what? Is this improper? Why is it improper? I just told you the Patriarch just taught us to make donations and making offerings. Where is it improper? Because you receive donation from lay people as a representative of the triple jewel.
So it's improper? So if the money is received for the Buddha's work, and then you make donation with that fund into something different, is this okay? Like improper or proper? Yeah, it's okay. It's absolutely okay. How else are we monks going to help build bridges and schools and hospitals and orphanages? It's two different things. You're confusing the two things. Cái câu hỏi này không hiểu, không hiểu được cái ý nghĩa của gì đó. When you make an offering to the temple, okay, quý vị cúng cái chùa, okay, you have a multiplier already. Okay, cái vì khi mà cúng cái chùa đó, cái vì tự động có một cái số tỷ số nhân rồi. Okay. Because of your level, cái trình độ quý vị. You make an offering to this abbot because of his samadhi level. Cái vị cúng cái chùa, cái ông sư đó, cái định lực người ta như vậy đó. Cái vị cúng đó, thì cái tỷ số ngay lập tức you have a corresponding multiplier right away. So, for example, you make an offering to a temple whose abbot is a fourth stage arhat. Chẳng hạn như cái việc cúng dường một cái chùa mà có cái người chủ đó là tứ quả A-la-hán, your multiplier is huge. Okay, according to Master YongHua, như Ngài Tuyên Hóa dạy như vậy, cúng dường người tứ quả A-la-hán đó, là cái tỷ số nhân cái việc nó lớn như vậy. It's automatic, it's immediately. Is that clear? And then he turns around and says, "Let me never mind about this orphanage. I need to buy a car." Nói bây giờ con nói chuyện mồ côi vì mồ côi, vì tôi cần mua chiếc xe. Okay, that's his blessings again. It's two different things. Okay. Rồi khi ông này ông dùng mua xe hoặc là xây cầu cống, so he uses buy a car, he uses to go to restaurants, ra dùng cái tiền đó đi ăn, buy his clothes, build a school, xây cái nhà, xây cái trường học. It's his blessings again. Đó là phước của ông. Is that clear? It's a separate transactions. Okay. Okay, it's in accounting, it's debit and credit. They're different. This person doesn't know accounting. You don't understand. It's debit and credits. It's two different transactions. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? On the other hand, suppose, let me clarify for her, she has a good point, but she can't articulate. On the other hand, this fourth stage arhat here, you have a multiplier already, okay? Because of his stature, his status. Cái vị cúng cho cái người tứ quả A-la-hán này, tự động cái vị có cái tỷ số nhân rất là cao. And he uses whatever he uses is his choosing. Ngài dài xài ngài. But if he happens to use your donation to cultivate, okay, then your multiplier now increases again. You see the difference? Can you get my point? Nên cái vị hiểu, cái nói cái vị nghe là bây giờ cái ngài tứ quả A-la-hán người kia cúng một cái có tỷ số nó lớn dễ sợ, cái phước báo cái lớn dễ sợ. Ngài này lấy tiền ngài xài mua chiếc xe, ngài mua áo mua quần là chuyện của ngài. Nếu ngài dùng cái cuộc cúng dường quý vị để mà tu hành, okay, cái mục tiêu để tu hành hoặc là cúng dường cho Bích Chi Phật, or he takes that money, make an offering to be cheerful, practice of Buddha, or make an offering to Bodhisattva, hoặc cúng dường build a statue for Earth Store Bodhisattva.
xây cái tượng, xây cái tượng ngài Địa Tạng Bồ Tát. So he's making an offering to Ersto Bodhisattva. Thỉnh cái tượng là đang cúng dường cho ngài Địa Tạng Bồ Tát. Now you multiply, it becomes even bigger. Đó cái tỷ số nhân quý vị nó tăng thêm một tí nữa. Alright? Yes, question in the back. Can you use a microphone, please, so that people online can also hear you? I have some question about the way, the blessing. Example, the one person, one people donate the money to the hospital, also make a volunteer for the poor people, but the people doesn't practice the Buddhist. Yes. Yeah, but another one person make a donate to the temple and practice the Buddha. Which person is close to the way? It's a blessing. Cultivate the way. Yes. Which one is closest? Which one is what? Okay. I mean the one person. Yes, maybe A person make a donate to the hospital and volunteer for the help for the poor people, but A person doesn't practice the Buddha. Okay. Yeah, B person practice the Buddha and make a donation to only temple. Okay. Which person is close the way? Closer to the way. What do you mean? Yeah. Which one? Yeah, it's simple. Which one is better? What one is better? Yeah. It depends on which hospital and depends which temple. No, not that kind of meaning. So, It's very hard to give you a definite answer. So I mean the A person doesn't practice the Buddha and doesn't study the mindful, but purely help the other people. Right. And make a donation to some people. But B person is the make a donation to temple and practice the Buddha. Two person is different. Yes. Which one is better? Yeah, I just want it. Yeah. It depends. Okay. Depends because you shouldn't have to worry about it. We only explain this to you so that you understand the difference between donations and making offerings. We're not meant for you to say, if you make offerings better than making donations. It's not meant to be that. It's just like, I'm not saying that you only make offerings to a temple, Master YongHua temples, and you should make offerings to all the temples. I didn't mean to say that either. We should practice, the Patriarch says, practice giving and making offerings. He doesn't say which temples. He doesn't say which hospital. Just give. That's part of the practice of making donation and making offerings. It's just give. And then other places, other sutras will teach you how to give better as well. This is one aspect of it for you to understand. There's a differentiation, there's a difference. But then we teach more as you learn more about how to practice giving better. Okay? Because in another sutra, for example, the Vasha Sutra, they teach you that when you practice giving, there are three aspects of giving. Okay? The donor, the receiver, and the gift. So that's what really determines the value of your blessings. You, the gift you're giving, and the receiver. All right? So it's not meant to be. It's not meant for you to discriminate. Just to understand that we need to embrace helping society as well as supporting the Triple Jewel with the purpose of cultivation. Ultimately, not to
shoot for material rewards. Anh này ta hỏi là bây giờ mình bố thí với mình cúng dường thì cái nào nó lợi hơn? Thầy nói là hai bên đều quan trọng hết, tại vì không có cái chỗ nào mà quan trọng hơn hết. Cái này chỉ cho quý vị biết cái tâm đừng có phân biệt, có cái sự khác biệt giữa bố thí và cúng dường. Nhưng đều như vậy không có nghĩa quý vị phải phân biệt. It's not meant for you to discriminate at all. You should do both. You should help hospitals. You're given a chance, help hospitals. You have a chance to help the poor and needy. Please do. Okay? That's Buddhist. Tại mình có cơ hội, mình giúp đỡ cái người ta cần, người ta đói, người ta khó khăn, khổ sở, mình giúp được, mình giúp. You have the chance, please help. That's very Buddhist. That actually is more important in some cases than making an offering to the temple. Believe it or not. Nhiều trường hợp mà quý vị nhiều khi mà in other sutras they say, for example, you help a sick person, take care of sick person. It's much better than making an offering to a Buddha. Tâm quý vị đó, cái kinh Bồ Tát giới nói là quý vị mà chỉ giúp cái người bệnh hoạn, ta khổ sở, ta chết tới nơi rồi, nó còn quý hơn là cúng dường cho Phật nữa. Okay? The message here is that be careful when you make these offerings, just help, okay? But do not try to seek material rewards. That's the most important message here. Cái chỗ này, cái phần kinh này là dạy cái vị là đừng quên rằng mình cúng dường để mình làm chuyện tốt thôi, chứ đừng có cầu cái lời ở trong đó. You know, let me tell you, the Bodhisattvas, they would spend one lifetime becoming an archbishop in Catholicism to help them, quietly help them. One lifetime. That's part of their practice. Chẳng như bên Phật giáo mình, các ngài Bồ Tát đó, hóa thân làm một cái vị Archbishop in Vietnamese. I don't know what that is. High ranking, một cái vị mà chức rất cao bên cái Thiên Chúa giáo đó, để mà giúp họ thôi, just to help them. Okay. For example, Pope John Paul II is a second ground Bodhisattva. Thành ra như ngài John Paul đệ nhị đó là một cái vị nhị địa Bồ Tát. The second ground Bodhisattvas are known to go over to help the Catholics, by the way. Mấy cái nhị địa Bồ Tát đó, chuyên môn qua giúp bên Thiên Chúa giáo. That's part of the practice. You know, for them to go from second ground to third ground Bodhisattva, for example. Chẳng hạn như quý vị biết một cái vị Bồ Tát á, mà tu từ nhị địa Bồ Tát lên tam địa Bồ Tát, in order for them to progress to third ground Bodhisattva, you know how many lifetimes that takes? Millions. Millions. So they take their time. They go one lifetime, go play with the Mormons. One lifetime, go play with the Pope. Next lifetime, go play with the Christians. Next lifetime, go with the born again, whatever. You know, that's what they do. They help everyone. They don't discriminate at all. Thiệt ra mấy Bồ Tát là từ nhị địa Bồ Tát tới tam địa Bồ Tát, quý vị biết mấy triệu kiếp. Mấy cái cuộc mới thành được từ nhị địa lên tam địa Bồ Tát. Thành hồi ngài tu rất là thông thường, trải qua một kiếp thì giúp bên Thiên Chúa giáo, mà cứ giúp Tin lành, mà cái giúp đạo hồi đó nó. Okay, that's what they do. Okay, it is from the mind that the three evil originates. On slide 181. Là cái tam độc đó, nó khởi từ cái tâm của quý vị. Alright? And continuing to 182, sutra text, they mistakenly think that cultivating blessings can help eradicate offenses. But in future lives, though they have blessings, offenses still remain.
This is Ning. Y. Ni将修福，欲灭罪，后世得福，罪还在，还在。Xin lỗi quý vị. Excuse me. Nghĩ tương tu phước, dục diệt tội. Nghĩ là mình tu phước để mình diệt tội, nhưng thiệt ra đó là đời sau vẫn có phước, nhưng đời tội vẫn còn như thường. So he says these people they are misguided. They think that cultivating blessings can help eradicate offenses. Họ hiểu lầm, họ nghĩ là tu phước á, nó xóa được cái tội. Okay, blessings are blessings and offenses are offenses. Phước là phước mà tội là tội. Okay, and they're two different things. Hai cái việc nó khác nhau. Yes, question. In reality, what type of donations does the temple want? What kind of donation does the temple want? Like, is it like by requesting plaques or giving money or? I know, you have to ask the temple. We're desperate. We take anything. Bags, chairs, whatever the others don't want. Or the temples have no use for, we take them. Hỏi là chùa cần cái là gì, thầy nói chùa chúng tôi là cái gì cũng nhận hết đó. Tại đây có được gì là nhận đấy. Yes. Does the great compassion repentance eradicate all offenses? Yes, it will eradicate all offenses. Cái đại bi sám nó xóa hết tất cả tội. All right? Anything else? That's why you should practice the great compassion and repentance. Bởi vì biết tu cái đại bi sám. My master recommends that we do it every day. Ngài Tịnh Hóa Ngài khuyên chúng ta nên tu cái đại bi sám mỗi ngày. So your blessings are there, but then the offenses are still there. Thì mặc dầu mình có phước nhưng mình vẫn còn tội như thường. In fact, because when your blessing materialize, you have more means to create more offenses. Thành ra thiệt ra quý vị mà có nhiều của cải tiền bạc hơn để tạo nhiều phước hơn nữa, nhiều cái tội hơn nữa. Xin lỗi. Question, yes. So is it true that certain practices like reciting Shangaman mantra, Great Compassion mantra, they do both? They both generating blessings and eradicating offenses. Yes. But other things like making offering, they only generate blessing, not eradicate offenses. No. When you make offerings, okay, it also helps eradicate offenses as well. Well, let me rephrase that. What you're looking for, you're making offerings if they're going to help against the retributions. In some cases, they will. But when you cultivate, you will create both blessings and eradicate retributions as well. Okay. Thì câu hỏi là nếu quý vị cúng dường, nó có thể xóa tội là không? Còn nếu mình tụng cho hàng mình tu hành, mình vừa tạo phước vừa xóa tội, thì thầy nói tu hành nó vừa xóa tội vừa tạo phước là đúng. When you cultivate, I stress, when you cultivate
You're doing both creating blessings and eradicate offenses. Tu nó làm hai cái luôn, là vừa tạo phước vừa xóa tội. Whereas when you make offerings, quý vị cúng dường, okay, you don't eradicate offenses, but you can mitigate retributions. Còn giờ không xóa tội, nhưng để có thể giúp một tí. Okay? Any questions? Có ai thắc mắc gì không? Yes, internet. Is it better to be poor or rich? Is it better to be poor or rich? You're asking me or asking for yourself? Hỏi là nên nghèo là tốt hơn hay là giàu tốt hơn, hỏi thầy hay là hỏi cho quý vị? For me, I believe in being a rich monk like Venerable Xing Yun. Thầy cá nhân thầy muốn giàu như ngài Tinh Vân như vậy, because I can, but only because I can. Tại vì thầy biết cái số mình nghèo mạt rồi. Okay. All right. Any other question? Yes. Person A gives $1 to Wei Mountain because we give donation to help temples. Person B gives $1 because we want to make an offering to a great temple, and we understand that when we make offerings to the great temple, it creates great blessings. Which one has more blessings? I have a headache, sorry. I have a migraine right now. It's too complicated for me. Nhức đầu quá. I don't get this anymore. I can't keep up with your questions. Hỏi khó quá trả lời không được. I just lost one person and then with my big mouth. A lot of people. I just lost a lot of people. Have pity. Don't ask such hard questions. Hỏi khó trả lời không được. Hỏi nhẹ dễ một tí. Yes. Bowing automatically, does it help to eradicate offenses and create blessings regardless the bower if he's Buddhist or not, or if he's a believer or not? It's not helping either. Hỏi câu khác còn khó hơn nữa. Okay, you're not going to find all the answers here tonight. Okay, tối nay không trả lời hết được quý vị đâu. Okay, this meant for you to dig more. Okay, dài cái vị cái này là nói sơ vậy thôi, tổng quát. This is a general information, and then you will have to find more information at other places as well. What's new? What's the things that you will not find in other places is the fact that the 6th patriarch stresses that be careful. The blessings are for cultivation. Cái phần của kinh này, cái dùng của kinh này là nhấn mạnh cái vị rằng là cái phước để mà tu. Okay? These blessings are for you, for your cultivation. Do not plant blessings, cultivate blessings in order for selfish motives, to indulge yourself, for an advantage. Anh đừng có cúng dường để mà vì cầu cái tư lợi, vì cầu cái giàu có. Look for wealth and riches and fame and profit. Đừng tới cúng dường tam bảo, cầu cái danh lợi. Okay, the temples are not designed for you to seek fame and profit. Cúng dường không phải để cái vị cầu danh lợi. It's for your own cultivation, để mà tu hành. Okay, and that's not being stressed anymore nowadays. Ít người nhấn mạnh cái chuyện này. All right.
184. Sutra text. Instead, simply expel the conditions for offenses from your mind by true repentance and reform within your own self-nature. 但向心中除罪缘，各自心中正忏悔. Đặng hướng tâm trung trừ tội duyên, các tự tánh trong chân sám hối. Chỉ ngay trong tâm trừ mầm tội, ngay tội tự tánh chân sám hối. So he says here, remember, you should plant blessings and practice plant blessings, practice giving and making offerings. Ngài nói là quý vị nên vừa bố thí và cúng dường. But remember, even though you're creating a lot of blessings, mặc dù quý vị tạo rất nhiều phước, your seeds of evil, the seed and the seeds of evil are still in your mind. Nhưng đều cái trung tâm và những cái chủng tử nó vẫn của cái ác nó vẫn còn trong tâm của quý vị. Your mind is a root source of all the evil. Cái tâm quý vị, okay, là cái nguồn gốc của tất cả những cái tội ác. Okay, and so when you practice giving and making offerings, thì quý vị bố thí và cúng dường, you are doing something good, and they are creating the conditions to expel the offenses from your mind. Thành quý vị lúc mà cúng dường như vậy, bố thí cúng dường nó tạo những cái duyên tốt để mà xóa những cái tội, trừ khử những cái tội trong tâm của quý vị. Okay, and well, only by true repentance, reform of within your self nature. Mình sám hối như vậy thì mình sẽ trừ những cái tội đó, những cái duyên đó trong cái tự tánh của mình. This is a Mahayana thing. Mahayana Buddhism teaches you that you need to do true repentance in order to eradicate these sources, these seeds, and the sources of your karmas, your evil karmas. Đại thừa mình mới nhấn mạnh là quý vị nên biết là sám hối để trừ những cái chủng tử, trừ cái nguồn gốc của những cái ác trong cái tâm của mình. All right? Any questions? Any questions? All right, 186, Sutra text. Suddenly awaken to the true repentance and reform of the great vehicle, you can cast out the deviant, practice the proper, and thus without offenses. Hu wu ta sheng, zheng chan hui, zhu xie xing zheng, ji wu zui. There's a verse missing here. Hốt ngộ đại thừa chân sám hối, chợt ngộ được chân sám hối đại thừa, trừ tà hành chánh tức vô tội. So he says that when you suddenly awaken to the true repentance and reform of the great vehicle, you can cast out the deviant, practice the proper, and are thus without offense.
So he says when you awaken to this, I'm teaching this true repentance and reform. Tôi dạy quý vị cái pháp chân sám hối này đó. If you awaken to this, if you are able to perform this true repentance reform, nên quý vị tu được cái chân sám hối này, you can immediately cast out the deviant, practice the proper, and are thus free of offenses. Thì lúc đó quý vị sẽ có thể trừ tất cả những cái tà, tu cái chánh và không còn tội. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, question. Red. Master, does the suddenly awakened refer to suddenly becoming enlightened? Yeah, it's who here suddenly awaken. And this refers to the moment that you become enlightened. Okay, thank you. Cái đột ngộ này đó, hốt ngộ này đó là có nghĩa lúc quý vị đắc giác ngộ. At that point, you can cast out the deviant, practice the proper, and are free of offenses. Lúc quý vị khác ngộ, quý vị bỏ được cái tà và tu cái chánh. When you become enlightened, you only practice the proper. Quý vị sẽ tu cái chánh không, and are free from offenses. Không còn tạo tội nữa. Yes. What does it mean by awaken to true repentance? The true repentance and reform here that the Master YongHua is teaching. Cái chân sám hối là gì? Chân sám hối là cái pháp sám hối mà ngài Lục Tổ đang dạy. He's been teaching about true repentance reform in this chapter number 6. Trong cái chương thứ 6 này dạy về cái chân sám hối. Okay. Any other questions? Yes. Back there. Thưa thầy, cho con đi về cái trang trước á, 186 á. 186, yes. Cái phần mà tiếng Việt á, có phải hai cái là một không? Một câu mà thầy nói hai lần không? Không, câu là Hán văn, câu là chữ Hán, câu là chữ Việt. Okay. Hán Việt với là cổ văn với là văn mới. Okay. So cái cổ văn ai hiểu hết đó. Okay. So in Vietnamese they translated both in the old Vietnamese, which is a direct translation of Chinese characters, which no one understands anymore, and they try to write it in the modern language, which misses the mark. So either case, tough luck. Cổ thôi thì không ai hiểu, mà văn mới thì người ta hiểu dễ dàng, thì ra ta không hiểu gì hết. Okay. All right. 188 Sutra text. To study the way, always contemplate your own self-nature. You are then the same as all Buddhas. 随道常与自性观，即与诸佛总一类。Học đạo thường ư tự tánh quán, tác giữ chư Phật đồng nhất loại. Có nghĩa là học đạo thường quán nơi tự tánh, thì lòng tiền đồng bậc với chư Phật. So he says that when you study the way, always contemplate your self-nature. Cái vị tu đạo đó luôn quán cái tự tánh mình. The practice here you are is quite foreign to you. Cái tu mà when he talk about contemplate your own self-nature, khi nói về cái quán cái tự tánh mình đó, you don't know what it is. Quý vị không biết nó là gì. But you only need to contemplate this concept called the self-nature. Even though you don't see it,
You don't know about what it is. Mặc dù quý vị không biết cái tự tánh mình là cái gì, nên phải nhớ là có cái tự tánh đó, là cái mà cái nguồn gốc của quý vị. That is your home. That is your true self. Đó là cái mà cái chân ngã của quý vị. Okay? So you say you contemplate, I mean you keep it in mind. Luôn luôn nghĩ rằng you practice from your self nature. Mình cứ quán, mình cứ luôn nhớ rằng là mình tu từ cái tự tánh mà tu. Doesn't matter who you are. No matter what language, what much ever dharma you practice. Không biết là quý vị là ai, không biết quý vị dùng ngôn ngữ nào, văn hóa nào. Quý vị chỉ cần biết rằng là quý vị lúc mình tu đó, là mình tu với cái tự tánh mình. You need to understand that the Mahayana practice, okay, all Mahayana practices start from your self nature. Tất cả những cái pháp đại thừa mình nó xuất từ cái tự tánh quý vị. That's very difficult to explain to you. Of course you don't know what it is. Cái này khó giảng quý vị biết, tại quý vị không biết nó là cái gì. Well, that's why the Hinayana it's easier to explain to the followers. Bên Nguyên Thủy đó dạy quý vị dễ hơn. They said think about it, you know, understand this. Nguyên Thủy dạy quý vị nghĩ tới nó và hiểu cái này. Okay? And that is not the self nature. Cái đó không phải là tự tánh. That's only a temporary step. Đó là một cái bước tạm bợ thôi. Okay? But that's still not enough. Này vẫn chưa đủ. Okay? That's why in Mahayana we try to avoid staying more on the understanding. Thành bởi đại thừa chúng ta dạy cái vị là tránh cái chuyện hiểu. Okay? We've put more emphasis on the creating transcendental blessings. Chúng tôi nhấn mạnh tạo cái phước mà xuất thế. Blessings for your own enlightenment, tạo phước để quý vị đắc cái giác ngộ. That's very important to us. If you don't have blessings to become enlightened, you won't. Tại quý vị không chịu tạo phước mà đắc giác ngộ, quý vị sẽ không giác ngộ được đâu. It will take you too long to get there. Nó chậm quá đi. All right? So that's why in Hinayana they teach you to plant blessings to end your birth and death. Bên Nguyên Thủy tôi dạy cái vị đó là cái vị tạo phước để mà thoát cái vòng luân hồi thôi. In Mahayana we want you to create blessings in order to become enlightened, become a Buddha. Bên đại thừa chúng tôi đó thì dạy cái vị là tạo phước để mà đắc giác ngộ. In the process towards enlightenment, you will have to get out. You will get out in the wheel reincarnation naturally. Muốn đắc giác ngộ, cái vị tự động sẽ thoát cái vòng luân hồi trước khi giác ngộ. Okay. Yes, Red. Is contemplate your own self nature meditation? Chan? This is, if you will, this is the Buddhist, the Mahayana form of mindfulness. But we don't call it mindfulness. Quán cái tự tánh này đó, Phật giáo mình cái đây là cái pháp mà chánh niệm. Phật giáo mình mà chúng tôi không gọi là chánh niệm. We refuse to call it mindfulness. We call it contemplate your self nature. Nó không gọi là quán tự tánh quý vị. Do not be mindful. Đừng có chánh niệm. Okay? Just be aware that when you recite these things, it's your self-nature that is behind this reciting the Buddha's name. It's a self-nature behind your doing the Hoa Thổ. Okay?
Thành ra bên Đại thừa mình nghĩ là sao? Là cái vị niệm Phật á, thì cái vị nói rằng á, quán rằng á, thầy biết rằng là lúc mình niệm Phật á, thiệt ra là cái tự tánh mình đang niệm Phật. It's not your mind that's reciting Buddha's name. It's your self nature that's reciting Buddha's name. Cái vì lúc mà niệm Phật á, phải đừng có quán ra là cái tâm tôi niệm Phật, cái này là thiệt ra mình quán là cái tự tánh mình đang niệm Phật. Okay? Then you say, oh, Buddha, lúc đó quý vị sẽ là Phật rồi. Then you are no different from a Buddha. If you're able to do that, you're no different from a Buddha. Quý vị làm được, thì quý vị không khác gì là Phật. And some Chan school and some secret school say you become Buddha. I don't like the word become Buddha. It's misleading. You know Buddha. In my mind, you're still quite away from being a Buddha. Yeah, so this sixth patriarch doesn't talk like that. Some of the Chan school, trong vài cái dòng thiền tông mình nói là you see the Buddha nature and trấn phổ, okay, chiên sinh trấn phổ, okay. Cái thiền tông chủ trương là kiến tánh thành Phật. To me is misleading. Đối với thầy đó, người Tàu giảng như vậy nó hơi thiếu sự chính xác. Chiên sinh yu chu phổ tụng ý lệ. It's not to trấn phổ. I would say it differently. Cá nhân thầy nói là kiến tánh, cái vị thấy được cái tánh, cái vị chỉ là cùng giống như Phật thôi. You're not Buddha. You know Buddha. Okay? Cái thần thiền tông mà nói là kiến tánh thành Phật đó, đối với thầy nó hơi quá lố một tí. Kiến tánh cái vị đối với Phật là cùng một loại. Okay? You have now the wisdom of the Buddhas, even though it's not a complete wisdom of the Buddhas. Lúc cái vị kiến tánh, cái vị có cái trí huệ của giống như Phật, để không phải trí huệ của Phật. It's far from the Buddha's wisdom, but it's the same kind. Nó cái sự trí huệ của cái vị khi cái vị giác ngộ đó, nó là cái trí huệ giống như của Phật, nhưng đều nó chưa phải là nó vẹn toàn như Phật. It's not as complete as the Buddha's wisdom. Yes, Fred. Master, it's like through our practice, through our cultivation, especially through Chan Chi, we are sort of like chipping away at this hard shell of offenses and problems that we have to reveal our self-nature. You know, and then all the ceremonies and the mantras are the operation of our self-nature. It's eventually somewhere it's going to crack and we'll see our self-nature. Seems like. No, you don't try to formulate it. Just do it. Okay. Don't try to understand too much, because you cannot understand it, right? No. Okay, thank you. Don't make the mistake of most people who try to understand what you're doing. I need to reiterate this. Cái vị phải nhắc cái phần này, cái vị phải nhấn mạnh. Okay? Do not try to understand. Đừng có đòi hiểu. You okay? You just do what you told. Người ta làm biểu mình làm gì mình làm nấy thôi. Do not try to understand. Đừng có đòi hiểu. All right. Is it clear? Okay. All right. Just do it. Okay. Chỉ làm thôi, đừng có hiểu quá. Yes, question about. Yes, red, black. The same as all Buddhas here
it doesn't seem to be 宇诸佛同一类. The 一类 is not in there. Yeah, and it's the same. The same is not exactly the same. The same is okay. Okay. The same kind. Yeah. But the same kind would be not respectful. You don't say kind of the Buddha. You're the same kind as the Buddha. So that's why it's more polite to say the same as the Buddha. Yeah. But it sounds appealing enough for some people to say that, I'm almost a Buddha already. Yes. Red. How about you say same clan as all the Buddhas? Same clan. 같은 종족 무리. No. No? Okay? Don't try to understand. Don't try. This is not your realm. Cái này không phải chuyện của quý vị. Just accept it and move on. Okay? Don't try to understand. Đừng có đòi hiểu. Okay? Be grateful that it's these facts are planted in your psyche for future reference. Cái phần này là những cái dữ kiện mà đang trồng trong chủng tử, nó trở thành chủng tử trong cái đầu quý vị, trong cái tàng thức quý vị, trong tương lai quý vị sẽ hiểu. In the future you understand what it is. Now you cannot. Bây giờ quý vị hiểu không được đâu. Okay. 190 Sutra text. Our patriarch passed along only the certain dharma, wishing that all might see the nature and be one of one substance. 无主虽传主顿法，不愿见性同一体. Ngô tổ duy truyền thử đốn pháp, phổ nguyện kiến thánh đồng nhất thể. Nghĩa là tổ ta chỉ truyền cái pháp đốn giáo này, nguyện cho tất cả chúng sanh đều đồng thấy tánh và đồng nhất thể. Okay, so he says all the patriarchs' job are to pass along the certain dharma. Những cái vị tổ sư đó, cái việc cái rất quan trọng đó, là truyền lại cái đốn giáo này. The patriarchs are responsible for transmitting this certain dharma. Những người tổ sư đó đều có phụ trách truyền lại cái pháp đốn giáo này. Okay? So you may think that the second patriarch is doing nothing right now. He's still responsible for transmitting this certain dharma. Mặc dù nhị tổ bây giờ cái vị cũng thấy, you don't see what it is, but he's actually passing along this certain dharma. Nhị tổ mặc dù không thấy được, nhưng đều ngài đang âm thầm truyền giáo cái truyền cái pháp đốn giáo này, as wishing that all of us might see the nature and be of one, of the same substance. Và mong rằng nguyện rằng là making the vow, not wishing. Phù duyên is actually making the vow. Okay. Wishing here is not precise. Vowing that. Okay. This is referring to patriarchs. They no longer wish. Okay. Cái phần này để xin lỗi là sửa lại một tí. Vowing that. They pass along this vowing. Not wishing. Wishing is incorrect. So they do these things. They pass it on because of their vows to that we all can see our nature. Thì các vị tổ sư truyền cái pháp đốn giáo này vì đã nguyện. They made the vow already, and and now they continue executing this vow. Okay.
Lúc quá khứ, in the past, they made a vow to help us see the nature. Trong quá khứ các ngài đã làm cái nguyện là giúp chúng ta kiến tánh, okay? And to be of one substance, và trở thành đồng thể, nhất thể. Okay? This is the concept in Mahayana of substance. Bên cái Phật Đại Thừa mình có là cái thể, quan niệm thể. The same substance, one substance. The one substance here that the non-Buddhists are stealing from us, our concept. Mấy cái ngoại đạo người ta không biết cái này, ta bắt they use the word one substance, but they don't know what it is. Ngoại đạo dùng cái nhất thể này, người ta không hiểu cái thể gì. It's referring to your Buddha nature. Đang nói về cái Phật tánh của quý vị. Okay. The one substance here is the Buddha substance, is the Buddha nature. Nhất thể này là cái Phật tánh, là cái bổn tánh của quý vị. Okay? And so the Patriarch, all the Mahayana teaching is about certain. It's also called certain teaching. Thành những cái pháp Đại Thừa mình cũng thấy gọi là pháp đốn giáo. Okay? And so this certain teaching here will help us see the nature and be of one substance as all Buddhas. Cái đốn giáo này thì giúp quý vị thấy kiến tánh và trở thành cùng đồng thể với chư Phật và Bồ Tát và chúng sanh. You will see the one substance in this universe. Trong cái vũ trụ này có một thể thôi. Only one substance. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? No? 192, Sutra text. In the future, if you wish to find a Dharma body, detach yourself from Dharma marks and inwardly wash the mind. 若欲当来密法身，理诸法相，心中喜。Nhược dục tương lai, mít pháp thân, lý chư pháp tướng, trung tâm tẩy. Nếu muốn đời sau tìm thấy pháp thân thì lìa hết pháp tướng và tẩy sạch trong tâm. So he says, if you want to be the same substance, or so in other words, if you want to see this Dharma body, which is one substance, Ngài nói nếu quý vị muốn tìm cái pháp thân đó, tức là cái nhất thể đó, okay? That is, when you become enlightened, you will see this nature, will see this, will be one substance, which is Dharma body. Khi quý vị giác ngộ, quý vị sẽ thấy kiến tánh, quý vị sẽ thấy được cái mình là cùng nhất thể với chư Phật. And in order to get there, you want to become enlightened, detach yourself from Dharma marks. Quý vị phải lìa các pháp tướng, okay? And inwardly wash the mind. Và ở trong đó thì rửa sạch cái tâm của mình. Okay? Meaning that you shouldn't be attached to any dharma whatsoever. Okay? Thì quý vị không nên chấp vào cái pháp, bất cứ cái pháp tướng nào cả. Okay? That's why I get to the high level of Master YongHua, he's no longer attached to Buddhism or external paths. Đối với Ngài Tiến Hóa, tới trình độ Ngài Tiến Hóa rồi, Ngài không còn chấp cái Phật giáo hoặc là ngoại đạo nữa. He looks at them as Buddhism. Ngài nhìn, he looks at external paths as Buddhism. Ngài nhìn cái ngoại đạo là Phật giáo. Okay? He sees Buddhism as including the external paths. Ngài thấy cái ngoại đạo đó là cũng ở trong cái Phật giáo luôn nữa. Okay? So that's why he's detached from any Dharma marks. Và bởi vậy Ngài đã bỏ được tất cả những cái pháp tướng. Is this making sense to you?
Clearly, in my teacher's mind, he doesn't see that Mormonism is any different from Buddhism. Dạ như Ngài Tiên Hóa, quý vị biết không? Ngài nhìn tới cái đạo Hồi giáo chẳng hạn, không khác gì đạo Phật hết. It's part of Buddhism. Okay? So he's free from any dharma marks. Hoàn toàn không chấp tướng gì hết. He doesn't criticize Hinayana, không có chỉ trích cái tiền nguyên thủy. He doesn't criticize non-Buddhist religions. Ngài không chỉ trích mấy cái tôn giáo khác. He says everything is free. Buddhism, his Mahayana here, is free from any dharma marks. Cái đại thừa này hoàn toàn nó không có tướng gì hết nữa. Okay, and inwardly he's washing the mind. Và trong hiền với tâm Ngài đó đang gọt những cái rửa sạch cái tâm mình. He's doing that. Ngài đang làm vậy. Okay, if you want to become a Buddha, okay, you have to keep on washing the mind. Okay, muốn thành Phật, quý vị phải tiếp tục gọt rửa cái tâm của mình. It's for everyone who's not a Buddha, not just low levels like us. Không phải riêng trình độ thấp như mình đâu, mà những cái người trình độ cao mà quý vị chưa thành Phật đó, quý vị phải, you have to detach from the marks and free yourself. Keep on washing your mind clean. Thành ra muốn thành Phật đó, phải tiếp tục bỏ những cái pháp tướng, bỏ hết tất cả những cái chấp vào những cái pháp tướng và gọt sạch cái tâm của mình, rửa sạch cái tâm của mình. Is that clear? That's why the Patriarch is saying he's got to be a Buddha himself. No way he can talk like this if he's not a Buddha already. Okay, time is up. Next time we do 194. Hết thời giờ rồi. It's the lectures from 7:20 to 9:20, right? Yeah, so time is up. Thank you, everyone. Good night.